Chắc chắn rằng nhiều bạn sẽ nghĩ chụp ảnh tại studio hay là mặc vest thì mới gọi là chụp ảnh profile công ty. Sau khi xem xong video này, Trang đảm bảo rằng bạn có thể tự chụp bất cứ lúc nào, hoặc chí ít khi bạn thuê studio chụp, bạn sẽ biết rõ mục đích chụp ảnh profile công ty là gì. Thứ nhất là việc chụp ảnh tập thể, bạn phải hiểu rõ ý nghĩa của việc chụp ảnh tập thể là gì. Thật ra việc chụp ảnh tập thể tại studio nó không mang nhiều ý nghĩa nếu như nó không phù hợp với ngành nghề bạn đang kinh doanh. Khi bạn chụp ảnh tập thể, bạn sẽ cần đạt được hai yếu tố sau. Thứ nhất là nhân sự tại thời điểm đó đông đủ. Cái thứ hai là môi trường chụp phải thực sự gắn liền với con người đang làm việc tại đó. Ví dụ khi bạn đang kinh doanh về mặt hàng sản xuất và nhân viên của bạn đang trực tiếp làm việc tại xưởng, thì cái địa điểm chụp phải là cái xưởng đó. Nếu công việc của bạn là nhân viên kế toán thì cái địa điểm chụp của bạn phải là phòng kế toán. Điều này người đứng trong tấm hình đó sẽ cảm thấy thân thuộc với lại địa điểm làm việc, và nó cũng sẽ mang tính hoài niệm theo thời gian. Nghĩa là 10 năm sau khi bạn nhìn vào tấm hình đó, bạn sẽ thấy được sự thay đổi về nhân sự, về địa điểm, về đồng phục của thời đó và bây giờ khác nhau như thế nào. Đó chính là ý nghĩa và mục đích của việc chụp ảnh tập thể. Thứ hai là chụp ảnh profile ban lãnh đạo. Thật ra chụp ảnh tập thể và chụp ảnh ban lãnh đạo là hai phạm trù khác nhau. Đối với việc chụp ban lãnh đạo, mình có thể chụp ở văn phòng hay là studio đều được. Nếu bạn không tự tin về văn phòng của ban lãnh đạo, bạn có thể chọn chụp tại studio, nó sẽ khả quan hơn. Nhưng không có nghĩa là bạn sẽ không chụp tại văn phòng của mình. Mình thì luôn khuyến khích các bạn nên chụp cả hai. Vì nếu chụp tại studio, bạn có thể đăng trên website hay là trên các nền tảng xã hội một cách chỉnh chu hơn. Ngoài ra mình cũng nên lưu ý khi chụp ảnh cho ban lãnh đạo, chủ doanh nghiệp. Bức ảnh nên có thần thái của vị lãnh đạo, và những thần thái này sẽ được ghi lại rõ nét nhất trong cách tạo dáng, trang phục và phông nền tại studio. Mình sẽ làm một clip hướng dẫn về lưu ý khi chụp ban lãnh đạo để bạn lựa chọn cho phù hợp. Thứ ba là chụp hình sản phẩm hoặc dự án. Nhiều người sẽ thấy ngờ ngợ, nhưng mà nếu như ngẫm lại thì bạn sẽ thấy đúng, vì đó là một phần công ty của bạn. Mình nghĩ bạn nên thuê studio và triển khai SEO để tối ưu tìm kiếm từ khóa trên Google. Về phần chụp này, bạn có thể liên hệ bên mình để được tư vấn cả hai nha. Thứ tư là chụp ảnh cơ sở doanh nghiệp. Chụp ảnh cơ sở doanh nghiệp sẽ khác với lại chụp ảnh tập thể, vì nó sẽ nhắm đến khách hàng của bạn. Nếu bạn chụp kèm với nhân viên thì nhân viên chỉ là làm nền cho bộ ảnh sinh động đó. Khi bạn đã biết mục đích chụp ảnh cơ sở văn phòng, bạn chú ý những lưu ý sau nha. Thứ nhất là không gian chụp phải gọn gàng, sạch sẽ. Bức ảnh chụp phải cho khách hàng nhìn là biết mà không cần phải chú thích. Ví dụ như là phòng nào, ban nào hoặc cơ sở nào. Không nên sử dụng những bức ảnh được chụp tại phòng giám đốc hoặc là phòng kế toán, vì nó có mang tính chất riêng tư. Nó thật sự không cần thiết. Nếu bạn sử dụng để truyền thông đến khách hàng thì nó sẽ mang tính khoe khoang nhiều hơn. Theo mình, những bức hình này phù hợp với ban lãnh đạo, được đăng trên profile cá nhân để tạo uy tín với đối tác. Cái thứ năm là chụp ảnh hoạt động thường niên và team building. Sự kiện như thế này, mình nghĩ bạn nên thuê studio để chụp, miễn là đã được dàn dựng sân khấu, bất kể là sân khấu lớn hay nhỏ. Những sự kiện như thế này là nơi đánh dấu những bước ngoặt lớn của công ty, cũng như là nơi để tìm kiếm nhân tài, nhân sự để về làm việc với doanh nghiệp của bạn. Chưa kể đến, nhân sự thời nay rất chú trọng về không gian làm việc cũng như là phúc lợi của mình. Do đó, bạn phải thể hiện điều đó và đăng tải trên website phần tuyển dụng. Bạn làm việc kỹ bao nhiêu thì niềm tin của mọi người dành cho doanh nghiệp của bạn sẽ tăng lên đáng kể. Nó thể hiện sự rõ nét qua các ứng cử viên nộp CV cho công ty của bạn. Bạn hãy nhớ rằng những hình ảnh hoạt động vui chơi như là team building, year party hay là tổ chức sinh nhật cho một nhân sự nào đó, bạn hãy đăng xen kẽ trên website, nó còn hơn hàng ngàn câu mẫu quảng cáo trong tuyển dụng. Thông thường những công ty thể hiện được những phúc lợi rõ ràng, công khai thì mình thấy những CV của các ứng cử viên có trình độ cao hơn và cách viết GD cũng rõ ràng hơn. Nếu bạn đã xem hết video và có nhu cầu chụp ảnh profile công ty, hãy liên hệ mình ở dưới phần mô tả nha. Hẹn gặp các bạn ở những video sau. Bye bye!